Oh my god! Wow! Chào tất cả mọi người. Thì hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn thêm một cái video mới. Thì ở trong cái video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái loại thương hiệu nón bảo hiểm. Thì cái thương hiệu này nó cũng không có xa lạ để gì đối với những cái anh em chơi mô tô hết á. Thì các bạn nhìn cái hộp này cũng biết đây là cái thương hiệu gì đúng không? Đây. Đó. Thì hôm nay mình xin được giới thiệu cho các bạn thương hiệu tên là HJC nha. Thì cái loại nón này là RFA. Thì mình xin nói qua đôi chút về cái thương hiệu HJC này. Thì cái thương hiệu HJC này là một thương hiệu của Hàn Quốc. Thì có rất là nhiều nhà máy đặt trên khắp thế giới như là Hàn Quốc, Việt Nam, bên châu Âu cũng có nữa. Thì nếu như các bạn chưa biết thì thương hiệu nón HJC này nó cũng được sử dụng ở trong một số các giải đua như MotoGP hoặc là WSBK, cho nên về chất lượng của nó đã được kiểm định rất là tốt rồi. Cái loại nón mà được sử dụng ở trong các giải đua như mình đã nói trên đó chính là loại nón HJC R-Pha 11. Bây giờ mình sẽ mở hộp cái nón này ra cho các bạn xem nha. Đó, đây là cái hộp nha. Ở đây nó có rất là nhiều những cái cảnh báo ở của các nước khác nhau. Cái mình tạm để nhân vật chính một bên nha. Mình tạm để nhân vật chính một bên để mình cùng xem coi là ở bên trong cái hộp này, ngoài cái nón ra thì nó gồm có những cái gì nha. Ngoài cái nón ra thì theo như mình biết đó là khi mà các bạn mua một cái nón HJC thì các bạn sẽ được tặng kèm là một miếng pin lốc và một cái gương đen khói. Thì đây là một cái gương đen khói, nó là màu đen khói các bạn, rất là ngầu luôn. Khi mà gắn cái kính này lên nó thay cho cái gương trong thì nhìn nó cái nón sẽ rất là ngầu. Đó. Thì đây là một cái miếng pin lốc nha. Thì cái miếng pin lốc này của hãng HJC luôn. Thì pin lốc thì chắc các bạn có biết là gì đúng không? Thì nó là một cái miếng gọi là miếng chống động xương. Thì khi các bạn dán cái miếng này lên đó, các bạn thở vô cái kiến hoặc là các bạn đi trời lạnh đó thì nó sẽ không bị mở cái kiến. Nó sẽ rất là an toàn cho cuộc hành trình của các bạn. Đó, Skip Fox của HJC luôn. Thì ở bên trong này lúc mà mình mua cái nón á thì có được tặng kèm một cái mũ trùm đầu của Ninja đó. Thì cái loại nón mình mua là R-Pha 11 mà nó là carbon fiber nha các bạn. Và đây cái này sách hướng dẫn sử dụng. Cái này chẳng như là cái vỏ đựng cái sách quá trời luôn. Thì đây chính là một cái túi rút để đựng cái nón này nha các bạn. Đó. Có chữ HJC, chính hãng HJC luôn. Cái hãng HJC này nó có một cái số nhà máy đặt ở Trung Quốc, Hàn Quốc và Việt Nam, và một số nhà máy ở bên châu Âu như hồi nãy mình có nói. Cái dòng nón cơ bản và các dòng nón trung cấp của hãng HJC này sẽ được sản xuất tại Việt Nam. Tuy nhiên thì những loại nón cao cấp giống như cái nón này thì sẽ được sản xuất tại Hàn Quốc, sau đó nhập khẩu vào Việt Nam. Mở ra cho các bạn xem nha. Trải em nó ra nào. Đó, đây là em nói nha các bạn, mới mua về luôn, chưa có bóc siêu luôn. Anh nhìn cái vân của nó này, cái nước sơn nó rất là bóng luôn, nhìn thấy mình ở bên trong luôn. Thì cái nón này cái chất liệu của nó là bằng carbon, mà không phải là hoàn toàn là tất cả cái nón này đều được làm bằng carbon, cấu tạo từ carbon và một số các loại sợi khác nữa. Đó. Những cái điểm cần chú ý trên cái nón này, thứ nhất là nó được làm từ chất liệu carbon. Thì cái trọng lượng của nó đây, các bạn xem trọng lượng của nó nè, R-Pha 11 carbon. Nó trọng lượng của nó là 1,350 kg, rất cực kỳ nhẹ luôn. Mà trong khi size này là size XL thì mình có cầm một cái nón mà size L lên rồi thì nó chỉ có 1,250 kg thôi, nhẹ hơn cái nón này 100g. Các bạn thấy không?
thực sự là khi mình cầm cái nón lên thì mình biết được là tại sao nó lại mắc tiền như vậy. Thì cái dòng nón mà HTC mà R-Pha 11 này á, với lại cái dòng nón mà HTC R-Pha 70 á, thì nó là một trong những cái dòng nón mà cao cấp nhất của hãng HTC này luôn rồi đó. Phía trước nè, thì ở đây nè đó. Có một điều xin lưu ý cho các bạn á, là khi mà bất kỳ mua một cái nón HTC nào thì nó cũng được tặng free một cái kính đen khói và một cái pin lock đó, thì hai cái này luôn. Thì có nhiều bạn mua nón xong mình kêu tôi đâu có được tặng hai cái này đâu, thì người ta lột cái này ra đó, thì các bạn đã bị lừa rồi đó. Mua cái nón nào cũng được tặng này hết. Mua R-Pha 11 á, tất nhiên là sẽ được tặng hai cái này. Thì cái nón HTC R-Pha 11 này nó được thiết kế để chạy tốc độ cao, cho nên hai cái bên má của nó khi mình đội vô thì nó ép sát vô, làm cho cái má mình nó hơi gồ lên một xíu. Thì khi mà các bạn chọn size của cái nón này á, các bạn hãy chọn lớn hơn những cái size bình thường một size. Ví dụ như khi các bạn đội nón ACV size L đi, thì các bạn phải mua cái nón này size XL. Các bạn đội vô nó sẽ cảm thấy thoải mái. Còn nếu các bạn lựa đúng size L các bạn đội luôn thì các bạn sẽ cảm thấy cái đầu mình nó hơi chật, và nó có thể là nó sẽ bị cứng nữa. Nhiều bạn mua xong rồi mới thấy là trời sao nó chật quá vậy, xong rồi mới bán đi thì lỗ tiền. Thì cái nón này nó có rất là nhiều cái khe thông gió nha, mình nhớ không lầm là 10 khe đó. Đó, ở đây là một khe nè, trên cái đỉnh đầu nữa, nó hai bên luôn, 3 nè, 4 nè, 5 nè, rồi đây nè, đó, 6 nè, 7 nè, 8 nè, 10, 9, 10 là hai cái chỗ này nha. Cái gió nó sẽ đi vô đây, nó sẽ đi vô đây, nó chạy vòng xong nó thoát ra cái phần này của cái nón. Gió nó đi vô đây nè thì nó sẽ đi vòng vào đây, nó ra đây. Đó, ở trên này thì xuống đây, còn ở đây thì ra đây. Ở trên này nó có hai cái lỗ hóng gió nè. Đó, đóng mở cực kỳ là tiện dụng luôn. Tại vì khi các bạn chạy lên mô tô á, các bạn mang cái bao tay mô tô đó, các bạn khởi mấy cái này nè, nó rất là khó luôn. Thì nhà thiết kế đã rất là hiểu người dùng. Chỗ này các bạn chỉ cần lấy cái tay các bạn chà lên. Các bạn mang mô tay ô tô, các bạn vẫn có thể đóng mở cái hai cái hốc gió này được. Hai bên này thì nó có hai cái phần emergency, thì tất nhiên là những cái nón bảo hiểm mà nào nó cũng có hai cái phần này, để mình khi mà mình bị tai nạn á, thì cái người mà cứu mình á, người ta cầm hai cái chỗ này người ta giật ra thì có thể lấy được nguyên cái phần mút ra đây luôn. Theo cảm nhận của mình á, thì cái miếng mút ở trong này nè, nó cực kỳ êm luôn, rất là êm luôn, êm lắm luôn á các bạn. Những cái miếng mút này đó thì các bạn có thể dễ dàng tháo ra để các bạn giặt, các bạn có thể tháo hết toàn bộ đó cũng được. Thì cái kiến này á, nó được gắn như thế này nè, các bạn đẩy xuống nó vậy đó, rất là chắc chắn luôn. Thì khi mà các bạn muốn tháo kiến ra thì các bạn lấy tay các bạn đẩy dưới lên lấy ra rất là nhẹ nhàng luôn. Ở đây thì có một cái phần gọi là cái phần để che cái mũi của các bạn lại á. Những cái hốc gió này á thì các bạn có thể đóng mở của nó bằng ở bên trong này nè. Cái này á là để đóng mở hai cái hốc gió bên ngoài nữa, hai cái hốc gió bên ngoài này là đóng mở cái này. Thì cái kính này nó có rất là nhiều nấc cho các bạn vẽ lên, 1 2 3 4 5 nấc luôn. Thì cái việc mà tháo cái kiến này ra cũng rất là dễ luôn. Các bạn chỉ cần lấy cái tay các bạn ấn nhẹ cái này đằng sau thì các bạn sẽ lấy được cái kiến ra. Các mình làm thử cho các bạn xem nha. Đó. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Đẩy nhẹ là nó ra rồi, bên kia cũng làm y chang vậy luôn. Còn khi mà các bạn gắn vô á, thì các bạn chỉ việc đánh ngành vô. Đó, cứ cạch cái là xong luôn. Không có gì phải khó khăn hết đó. Cái loại mà carbon này á của R-Pha 11 á, thì nó có một cái loại màu đỏ nữa. Mình sẽ để tấm hình ở đây. Thì cái loại này á mình cũng thích, nhưng mà nó màu đỏ nhiều quá, nó thực sự là nó không có tí điểm nhấn nào luôn á, cho nên mình mới lấy cái loại màu đen này á. Tại vì nó có hai điểm nhấn ở đây nè, nó hai cái màu đỏ ở đây với lại phần đỏ đằng sau nè. Với lại cái này á, khi mình đội á, mình chạy ra ngoài đường mà trời nắng á, thì sẽ thấy là lên cái màu carbon rất là đẹp luôn. Thì mình nói luôn là cái nón này á, đó các bạn thấy không, thì mình có gắn một cái cục này để gắn cái GoPro á các bạn. Thì là mình gắn ở bên HT camera. Đó, cái cục này á, anh chủ anh dán rất là chắc luôn. Nếu như các bạn không thích á, các bạn lột ra thì cái chất
chất sơn hoặc là những cái khác á, nó vẫn y như là cũ. Và trước khi mình tới đây dán thì mình cũng có tham khảo rất là nhiều người rồi, thì ở đây cái chỗ HT camera này thì dán cái này rất là tốt. Mua cái nón này xong rồi mình chạy qua HT camera mình gắn cái cục này vô liền luôn. Như hồi nãy mình có nói á, thì cái cục này giá là 250 nha. Thì khi mà các bạn gắn cái cục này á thì các bạn sẽ được tặng một cái cục như thế này, và kèm theo là đây là cái GoPro. Không phải là được tặng cái GoPro nha, mà là được tặng một cái này nè, nó được tặng chỉ là tặng cái miếng này thôi. Mình gắn cái này vô đây xong mình nối thêm một cái này nữa là nó sẽ vừa khít với cái này luôn. Đó, vô rất là hài lòng với cái này. Các bạn biết tại sao không? Tại vì cái anh ở bên HT camera anh gắn cái này vô, nhưng mà anh vẫn có thể thiết kế rằng cho cái lỗ gió nè, nó vẫn có thể mở ra mở vô luôn, rất là hay, mình rất là thích. Thì khi mà các bạn chạy xe mô tô á, thì nếu mà các bạn chạy có những cái dòng nát á thì các bạn canh chỉnh bình thường, nhưng mà khi mà các bạn chạy những cái dòng mà sport á, nó hơi chồm tới phía trước á, thì các bạn phải cho cái camera này hơi cao lên xíu, ví dụ như vậy nè, nó hơi cao lên xíu, để khi mà các bạn chú người tới trước á, thì cái camera này nó có thể quay được cái con đường phía trước các bạn đi. Đó, cho nên các bạn chỉnh cho cái camera này nó lên xíu rồi. Đó, rất có thể là mình sẽ phải chỉnh lại cái vị trí của cái camera này, có thể là cho nó hơi nghiêng qua phía này, để khi mà mình cúi xuống người xuống á, thì nó sẽ quay được cái đồng hồ và cái con đường phía trước luôn. Thì cái đó là mình sẽ setting lại sau. Thì bây giờ mình sẽ bóc siêu của này ra luôn nha, bóc siêu ra cho các bạn xem được. Cảm giác rất là đã. Thì cái kiến của cái nón bảo hiểm này á, thì cái người bán cho mình đó khuyên mình là nên khi mà bị dơ thì nên lấy cái nước lạnh nha, lấy nước lạnh chùi một lượt qua xong chùi lại là thôi, chứ tuyệt đối là không được lấy khăn giấy ướt. Tại vì ở trong khăn giấy ướt nó có những cái loại chất tẩy á, thì các bạn chùi lên là nó sẽ bị một thời gian là nó sẽ bị ố, nó sẽ không có còn cái độ mà sáng với lại cái độ mà trong như là hiện tại nữa. Nên các bạn lưu ý là tuyệt đối là nếu như dơ thì nhớ lấy nước lạnh lau cái kiến. Thì cái nón này mình mua ở một cái cửa hàng tên là Việt Full Face, thì mình có để địa chỉ ở bên dưới. Thì nếu như các bạn mà có quan tâm hoặc là yêu thích những cái dòng nón thì các bạn có thể đến đây mua. Thì mình thấy là cái dịch vụ ở đây nó rất là tốt, thì nhân viên rất là dễ thương và tư vấn rất là nhiệt tình. Thì khi mà mình họ đội nón cho mình đó, thì họ có những cái kiểm tra rất là kỹ để coi là cái đậu của mình đó, nó có hợp với cái nón nó không. Các bạn hãy nhớ like, subscribe và nhớ nhấn nút chuông để nhận thông báo mới khi mình ra video clip mới nha. See ya.